gần 10.000 mũi tên đồng. Đó là thứ những người công nhân đắp đường vô tình xúc phải ở ngoại thành Hà Nội năm 1959, nặng gần 1 tạ, nằm xếp lấp dưới lòng đất suốt hơn 2.300 năm, ngay sát chân một tòa thành cổ. Và cái hố ấy chứng minh một điều mà bao đời nay người Việt vẫn xếp vào ngăn truyền thuyết: cạnh thánh gióng, cạnh sơn tinh thủy tinh, chuyện chiếc nỏ thần của An Dương Vương bắn một phát ra cả nghìn mũi tên. Hóa ra nó có thật. Nhưng nếu Âu Lạc từng sở hữu một siêu vũ khí như thế, vì sao đất nước ấy lại sụp đổ chỉ sau một đời vua? Hôm nay ta làm 2 việc. Trước hết, kể trọn truyền thuyết ấy đúng như nó đã được kể suốt 2.000 năm, rồi xuống lòng đất tìm những con người thật, những cỗ máy thật đứng sau nó. Và sự thật, như thường lệ, còn ly kỳ hơn cả truyền thuyết. Hồi 1. Truyền thuyết. Chương 1. Rùa vàng và thần nỏ. Chuyện kể rằng, sau khi dựng nước Âu Lạc, vua An Dương Vương chọn đất Cổ Loa để xây một tòa thành lớn. Nhưng thành cứ đắp ban ngày thì đêm lại lở. Đắp bao nhiêu lần, đổ bấy nhiêu lần. Nhà vua sốt ruột, lập đàn cầu khấn trời đất. Và rồi, từ dưới làn nước, một vị thần hiện lên, thần Kim Quy, con rùa vàng biết nói tiếng người. Rùa vàng ở lại bên vua, giúp trừ con tinh gà trắng ngàn năm vẫn quấy phá, dẹp yên lũ yêu ma. Từ đó, thành mới đứng vững. Tường thành cuộn lại thành 9 vòng xoáy chôn ốc, người đời gọi là loa thành, thành ốc. Khi việc đã xong, rùa vàng từ biệt ra đi. Nhưng trước lúc xuống nước, thần tháo một chiếc móng của chính mình, trao cho nhà vua và dặn đất nước yên hay nguy là do trời. Nhưng nếu có chiếc móng này làm lẫy nỏ thì giặc đến bao nhiêu cũng không sợ. An Dương Vương cầm chiếc móng thần, giao cho vị tướng tài giỏi nhất của mình Cao Lỗ. Và Cao Lỗ đã chế ra một cây nỏ chưa từng có trên đời. Một cây nỏ mà mỗi lần dương lên, bóp lẫy là cả một trận mưa tên đồng trút xuống hàng trăm, hàng nghìn mũi cùng một lúc. Người ta đặt cho nó một cái tên xứng với uy lực ấy: Linh Quang Kim Quy Thần Cơ, cỗ máy thần làm bằng móng rùa vàng. Rồi cái ngày thử thách cũng tới. Từ phương Bắc, Triệu Đà kéo quân xuống xâm lược. Nhưng cứ mỗi lần đại quân áp sát chân thành, An Dương Vương lại nâng cây thần nỏ lên. Một tiếng bật và bầu trời tối sầm vì tên. Lớp lớp quân Triệu ngã xuống như rả. Đánh trận nào, thua trận ấy. Cuối cùng Triệu Đà phải lui binh, ôm hận và xin giảng hòa. Một tòa thành ốc, một chiếc móng thần, một cây nỏ thiêng. Nhờ 3 thứ ấy, nước Âu Lạc nhỏ bé đứng vững trước ngoại xâm phương Bắc. Câu chuyện lẽ ra có thể kết thúc ở đây, đẹp như mọi huyền thoại. Nhưng không, nó chưa kết thúc. Vì Triệu Đà vẫn luôn nuôi dã tâm. Sau khi không thắng được bằng gươm, đã nghĩ tới một thứ vũ khí khác. Chương 2. Chiếc lồng ngỗng. Thứ vũ khí ấy là một cuộc hôn nhân. Triệu Đà chìa tay đưa cho An Dương Vương thứ mà ông khao khát nhất: hòa bình. Rồi ngỏ lời cầu thân, gả con trai mình, Trọng Thủy, cho con gái yêu của An Dương Vương, công chúa Mị Châu. 2 nước thông gia, từ nay không động can qua. An Dương Vương bằng lòng, và Trọng Thủy về ở rể, sống ngay trong Loa Thành. Mị Châu yêu chồng hết lòng, không giấu chàng điều gì. Một ngày, nàng đưa Trọng Thủy đến xem báu vật giữ nước của cha, cây nỏ thần. Nàng còn ngây thơ cho chồng xem cả chiếc lẫy làm từ móng rùa vàng, trái tim của cây nỏ. Trọng Thủy ghi nhớ tất cả. Rồi nhân lúc nàng không để ý, hắn bí mật làm một chiếc lẫy giả, đánh cháo lấy chiếc lẫy thần. Hãy nhớ kỹ chiếc lẫy ấy. Lát nữa, khi ta xuống lòng đất, nó sẽ quay lại bằng kim loại thật. Xong việc, Trọng Thủy nói dối rằng nhớ cha, xin về phương Bắc thăm nhà. Lúc chia tay, chàng hỏi Mị Châu, giọng đầy ẩn ý: nếu 2 nước có binh đao, ta biết tìm nàng nơi đâu? Mị Châu không chút nghi ngờ đáp: thiếp có chiếc áo lông ngỗng, đi đến đâu sẽ dứt lông rắc xuống đến đó, chàng cứ theo dấu mà tìm. Trọng Thủy vừa về tới nơi, Triệu Đà lập tức cất quân. Lần này, khi giặc áp sát, An Dương Vương vẫn ung dung. Ông luôn tự tin vào nỏ thần. Đến lúc nâng nỏ, bóp lẫy, cây nỏ mất linh, vô dụng, thành vỡ. Nhà vua vội đặt Mị Châu lên sau lưng ngựa, phá vây chạy về phương Nam. Và dọc đường, đúng như đã hứa với chồng, Mị Châu dứt từng chiếc lông ngỗng rắc xuống, không hề biết rằng nàng đang vẽ đường cho quân giặc do chính chồng mình dẫn đầu, đuổi theo sát góp. Chạy đến bờ biển thì hết đường. Trước mặt là nước, sau lưng là giặc. An Dương Vương ngửa mặt kêu trời. Và rùa vàng hiện lên lần cuối, nói một câu lạnh buốt. Giặc ngồi ngay sau lưng nhà vua đó. Nhà vua quay lại, nhìn những chiếc lông ngỗng trắng rơi sau yên ngựa con gái mình và hiểu ra tất cả. Trong cơn đau và giận, ông tuốt gươm chém Mị Châu, rồi cầm sừng T7 tấc rùa vàng trao, rẽ nước đi xuống biển.
Trọng Thủy đuổi tới nơi, chỉ còn thấy xác vợ. Tương truyền, máu Mị Châu chảy xuống biển, trai ăn vào hóa thành ngọc. Còn Trọng Thủy ôm xác vợ về chôn, rồi gieo mình xuống giếng nơi nàng từng tắm mà chết. Người xưa nói, lấy nước giếng ấy rửa ngọc trai, ngọc sẽ sáng bội phần. Đó là truyền thuyết trọn vẹn, bi tráng và được kể đi kể lại suốt 2000 năm. Rùa Vàng biết nói, một chiếc móng hóa thành thần khí, một phát bắn 1000 mũi tên. Nghe qua đúng là thần thoại. Chỉ có điều, truyền thuyết không tự đào lên gần 10.000 mũi tên đồng. Đất thì có, và giờ là lúc ta để đất lên tiếng. Hồi 2 sự thật. Chương 3, người đánh bại nửa triệu quân Tần. Chúng ta bắt đầu bằng nhân vật mà truyền thuyết cho rằng ông ngồi cầu khấn rùa thần. Vì con người thật phía sau vị vua ấy không hề yếu đuối. Ông là một trong những nhà cầm quân thật sự đầu tiên mà sử Việt ghi tên, Thục Phán. Khoảng thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, phương Bắc vừa sinh ra một con quái vật. Tần Thủy Hoàng gom 6 nước về một mối, lập đế chế đầu tiên của Trung Hoa, nối các bức tường rời rạc thành vạn lý trường thành. Xong việc trong nước, cỗ máy chiến tranh ấy quay mũi giáo xuống phương Nam, xuống vùng đất của các tộc người Bách Việt, trong đó có tổ tiên ta. Theo sử Cú Chép, cụ thể là sách Hoài Nam Tử, tư liệu xưa nhất về cuộc chiến này, khoảng năm 218 trước công nguyên, Tần Thủy Hoàng sai tướng Đổ Thư mang 50 vạn quân, chia làm 5 đạo, tràn xuống phương Nam. 50 vạn, nửa triệu người. Đây là đội quân vừa nuốt gọn cả Trung Nguyên. Phương Nam, bộ tộc Âu Việt ở vùng núi phía Bắc cũng sản sinh ra một vị thủ lĩnh kiệt xuất, Thục Phán. Trước trận thế của quân Tần, cả người Âu Việt và Lạc Việt đã cùng tôn ông làm thủ lĩnh cuộc kháng chiến. Thục Phán không dàn trận cho địch nghiền nát, mà thực hiện chiến lược đánh du kích. Ông cho dân rút hết vào rừng, vườn không nhà trống, không để lại một hạt thóc. Đoàn quân Tần khổng lồ tiến vào một vùng đất trống rỗng, càng đi càng đói, ngày đêm nơm nớp những đòn tập kích chớp nhoáng rồi tan vào rừng sâu. Sử Trung Hoa chép quân Tần nhiều năm không cởi giáp giãn nỏ. Đến khi địch rã rời, người Việt mới tung đòn quyết định. Tướng Đổ Thư tử trận, mất chủ tướng, nửa triệu quân Tần tan vỡ, tháo chạy. Sau chiến công ấy, theo sử cũ, vua Hùng nhường ngôi cho Thục Phán. Cũng có nguồn cho rằng Thục Phán đã đánh bại Hùng Vương thứ 18. Dù sự thực thế nào thì ông đã hợp nhất đất của Âu Việt và Lạc Việt thành một nước, Âu Lạc, tự xưng An Dương Vương. Hãy giữ lấy con người này trong đầu, vì ông là chìa khóa của tất cả. Đây không phải một ông vua ngồi chờ thần linh. Đây là người thắng nửa triệu quân thù bằng cái đầu lạnh, bằng việc hiểu rõ điểm mạnh, yếu của cả kẻ địch và quân ta, và bằng chiến lược dụng binh thiên tài. Một người như thế không bao giờ tin phương Bắc sẽ để yên. Ông biết chúng sẽ quay lại, và lần sau, ông sẽ không còn tự do để rút vào vùng rừng núi, vì ông sẽ có một kinh đô để giữ, để bảo vệ. Chính nỗi ám ảnh đó, chứ không phải rùa vàng, mới là thứ dựng nên Cổ Loa Thành. Chương 4, tòa thành là một cái bẫy. Truyền thuyết bảo thành cứ đắp lại lờ, phải nhờ rùa vàng trừ yêu mới đứng vững. Khảo cổ kể một câu chuyện khác, và nó còn ấn tượng hơn. Cổ Loa, ở Đông Anh, Hà Nội ngày nay, không phải một cung điện, đó là một cỗ máy chiến tranh đội lốt tòa thành. Nếu hôm nay cho flycam bay lên, bạn sẽ thấy ngay điều bất thường. Các vòng thành không chạy thẳng, không vuông vức, mà xoắn vào nhau như một con ốc, đúng cái tên Loa Thành. 3 vòng lũy đất, tổng chiều dài khoảng 16 cây số, có chỗ chân thành rộng mấy chục mét. Bao quanh mỗi vòng là hào nước, và các hào ấy thông với nhau, nối ra sông Hoàng Giang. Cái xoắn ốc ấy không phải để cho đẹp, cũng chẳng phải dấu vết của một con rùa thần. Nó là một thiết kế quân sự lạnh lùng. Mỗi vòng thành là một lớp phòng thủ độc lập. Kẻ địch phá được vòng ngoài sẽ lập tức kẹt cứng trong khoảng hẹp giữa hai bức lũy, 3 mặt phơi lưng cho quân thủ trên cao bắn xuống. Càng tiến sâu, càng lún sâu vào bẫy. Còn hệ thống hào thì lợi hại hơn nữa. Chúng nối ra sông lớn và có một vùng nước rộng, đầm cả, được dùng làm quân cảng, nơi tập kết hàng trăm thuyền chiến. Từ Cổ Loa, thủy quân Âu Lạc có thể theo các dòng Hoàng Giang, sông Hồng, sông Cầu mà tỏa ra tận biển. Không chỉ là một bức tường để núp sau, Cổ Loa là một căn cứ quân sự thủy bộ hoàn chỉnh, đắp hoàn toàn bằng đất, bằng sức người, hơn 2000 năm trước. Mỗi viên đất ở Cổ Loa đều mang dấu vết của một người từng đối mặt nửa triệu quân thù và sống sót. Nhưng một pháo đài, dù tinh vi đến mấy, cũng chỉ là cái khiên. Để chặn một đế chế, Âu Lạc cần thêm một thanh gươm. Và người rèn thanh gươm ấy, truyền thuyết đã biến thành một món quà của rùa vàng. Nhưng sự thật, đó là một con người. Chương 5, bộ óc sau thần nỏ. Tên ông là Cao Lỗ, sử sách còn gọi là Cao Thông, Đô Lỗ. Ông sinh ở vùng đất nay thuộc Bắc Ninh, sống vào khoảng những năm 277 đến 179 trước công nguyên, và được xem là vị danh tướng có tên tuổi sớm vào loại bậc nhất trong lịch sử dựng nước của người Việt. Không phải một món quà thần thoại, một con người với một bộ óc hiếm có. Vì Cao Lỗ vừa là tướng, vừa là kỹ sư. Tương truyền,
Chính ông là người thiết kế và chỉ huy xây tòa thành xoắn ốc. Ông đọc được địa thế, hiểu được dòng nước, biết một bức lũy phải kết cấu thế nào để bền vững, phải cong thế nào để hóa thành cái bẫy. Và công trình để đời vĩ đại nhất của ông không phải tòa thành này, mà là thứ đặt bên trong nó. Nỏ thời ấy bắn một phát được một mũi tên, rồi phải gò lưng lắp lại, chậm. Mà trong chiến trận, chậm là chết. Cao Lỗ muốn thứ khác hẳn. Một cây nỏ bắn được nhiều mũi tên trong một lần bóp lẫy và bắn liên tiếp. Ngày nay, nhiều nhà nghiên cứu gọi loại vũ khí ấy là nỏ Liên Châu. Giờ, ghép truyền thuyết với thứ nằm dưới lòng đất. Truyền thuyết nói, một chiếc móng rùa thần biến cây nỏ thành vũ khí bắn ra cả nghìn mũi tên. Bằng chứng nói, ở kho cầu vực, ngay sát cửa Nam Cổ Loa, người ta đào được gần 10.000 mũi tên đồng, nặng khoảng 93 kg. Tất cả cùng một kiểu ba cạnh, đúc chuẩn đến mức gần như giống hệt nhau. Và từ năm 2005, sâu trong lòng thành, khảo cổ tìm thấy thứ còn quan trọng hơn, lò đúc, khuôn đá và một xưởng chế tác vũ khí rộng gần 1.000 m², nằm ngay bên trong Cổ Loa. Nghe lại con số đó một lần nữa, gần 1.000 m². Không còn là mấy người thợ gò tên trong góc bếp nữa, mà là cả một dây chuyền sản xuất vũ khí quy mô công nghiệp, đúc tên đồng hàng loạt, cùng khuôn, cùng cỡ, để thay thế cho nhau và bắn đi không tiếc tay. 2.300 năm trước, một phát nghìn mũi tên chưa bao giờ là phép thuật. Đó là một đội quân đứng sau 3 lớp thành, tay cầm những cây nỏ Liên Châu, sau lưng là kho tên gần như vô tận, và họ bắn đồng loạt. Với quân Triệu chưa từng thấy mật độ hỏa lực như thế, thì một bức tường tên dựng đứng giữa trời đúng là không khác gì pháp thuật. Còn móng rùa vàng chính là cái lẫy nỏ kim loại, bộ phận tinh xảo và khó làm nhất, trái tim cơ khí của cây nỏ. Dân gian không có chữ cơ cấu lẫy nỏ, nên gọi nó bằng thứ ngôn ngữ duy nhất họ có, một báu vật của thần. Truyền thuyết không nói dối, nó chỉ mã hóa sự thật bằng ngôn ngữ thần thoại. Và người giữ chìa khóa giải mã, bộ óc thật sau con rùa vàng, luôn là Cao Lỗ. Đó cũng chính là lý do điều tiếp theo xảy ra với ông lại cay đắng đến vậy. Chương 6. Lời tiên tri bị đuổi khỏi cửa. Đây là phần truyền thuyết không kể cho bạn, phần thật nhất và đau nhất. Khi Triệu Đà thôi vung gươm và chìa ra lời cầu hòa cùng lời cầu hôn, cả triều đình Âu Lạc nhìn thấy hòa bình. Chỉ một người nhìn thấy cái bẫy, Cao Lỗ. Ông can vua, gần như van nài, đừng nhận. Kẻ đánh ta mãi không thắng, nay bỗng muốn làm thông gia. Đó không phải thiện chí, đó là gian kế. Cho con trai đối phương vào sống trong thành chẳng khác nào mở toang cửa rước gián điệp vào tận trái tim quốc gia. Nhưng An Dương Vương lúc này không còn là nhà cầm quân lạnh lùng năm xưa. Chiến thắng đã làm ông tự mãn, hòa bình đã làm ông mềm lòng. Ông nổi giận với chính vị tướng đã xây thành, rèn nỏ cho mình và gạt phắt. Nhà Triệu đánh mãi không được mới phải cầu hòa, ta lẽ nào không thuận, còn ngươi già rồi, về quê mà nghỉ. Cao Lỗ bị đuổi khỏi triều đình. Người hiểu từng tấc tường thành nhất, người hiểu cây nỏ tường tận nhất, người nhìn thấy hiểm họa rõ ràng nhất, bị đẩy ra khỏi cửa. Trước khi đi, ông để lại một lời, vỏn vẹn mấy chữ mà về sau vận đúng vào từng biến cố. Giữ được nỏ thần thì giữ được nước, mất nỏ thần là mất nước. Bạn đã biết phần còn lại, vì truyền thuyết đã kể ở hồi Y. Trọng Thủy vào thành làm rể, đánh cháo lấy nỏ, rồi về Bắc. Triệu Đà cất quân, cây nỏ im lìm, thành vỡ, Mị Châu, lông ngỗng, bờ biển, lưỡi gươm của người cha. Nhưng giờ, qua lăng kính sự thật, bi kịch ấy mang một nghĩa khác. Âu Lạc không sụp đổ vì một con rùa rút lại phép màu. Nó sụp đổ vì một chuỗi quyết định của con người, một vị vua tự mãn, một lời cảnh báo bị bỏ ngoài tai, một cánh cửa mở ra cho kẻ thù vì người ta muốn tin vào hòa bình hơn là nhìn thẳng vào hiểm họa. Mị Châu chỉ là người vô tình chạm vào ngòi nổ. Người gài sẵn quả bom là sự chủ quan từ trên ngai vàng. Còn Cao Lỗ, khi nghe tin Triệu Đà đánh tới, ông không ở yên nơi quê nhà. Ông đã quay lại nơi ruồng bỏ mình, quay lại Cổ Loa, cầm vũ khí bảo vệ tòa thành do chính tay mình dựng, rồi ngã xuống trên chính mảnh đất ấy. Người bị đuổi đi vì nói thật lại là người trở về để chết cho lời nói thật đó. Truyền thuyết cho ông biến mất sau một con rùa. Lịch sử, nếu công bằng, phải trả lại cho ông cái tên. Kết bài học của con rùa vàng. Vậy cái hố mũi tên năm 1959 rốt cuộc dạy ta điều gì? Trước hết, truyền thuyết không nói dối, truyền thuyết là ký ức được nén lại. Nỏ thần bắn nghìn mũi tên là cách cha ông ta cất giữ ký ức về một thành tựu kỹ thuật có thật. Ở cái thời chưa có bảo tàng, chưa có chữ viết của riêng mình, chưa có sách giáo khoa, chưa có cách nào khác để truyền lại ngoài việc kể. Khi ta bóc lớp vỏ thần thoại, thứ bên trong không nhỏ đi, nó lớn lên. Người Việt cổ không ngồi chờ ai khai hóa mới biết luyện đồng, biết tổ chức cả một nền công nghiệp quân sự, biết thiết kế pháo đài. Cùng thời Tần Thủy Hoàng đúc vũ khí cho đội quân đất Nung, tổ tiên ta cũng đang vận hành xưởng đúc của riêng mình, bằng chính bàn tay mình. Nhưng bài học cay đắng nhất không nằm ở cây nỏ, nó nằm ở con người.
Âu Lạc không thua vì yếu. Nó có pháo đài tinh vi nhất vùng, có thứ hỏa lực khiến đế chế phương Bắc bó tay, có một bộ óc quân sự kiệt xuất. Nó thua vì thắng quá nhiều, vì tự mãn, vì người đứng đầu đến cuối đời đã chọn nghe điều mình muốn nghe thay vì điều mình cần nghe. Vũ khí mạnh nhất thế gian cũng vô dụng nếu ta tự tay đẩy người hiểu nó nhất ra khỏi cửa, rồi rước kẻ thù vào tận giường ngủ. Cao Lỗ đã gói cả tấn bi kịch ấy vào một câu từ trước khi nó xảy ra, và không ai chịu nghe. Cây nỏ thần là có thật, con rùa vàng thì không. Nhưng ẩn dưới lớp vỏ rùa vàng là một con người tên Cao Lỗ, và cả một dân tộc đủ giỏi để buộc một trong những đế chế mạnh nhất hành tinh phải dùng tới mưu hèn, vì không thắng nổi bằng sức mạnh. Lần tới, nếu ai đó bảo nỏ thần chỉ là chuyện hoang đường, bạn biết phải kể cho họ nghe về điều gì rồi đấy. Gần 10.000 mũi tên đồng vẫn đang nằm đó dưới lòng đất Cổ Loa. Và nếu nỏ thần là ký ức được nén lại, thì Thánh Gióng, Lạc Long Quân, Kinh Dương Vương đang nén điều gì? Có thể một ngày, đất Việt sẽ lại lên tiếng. Còn cái đế chế đã từng bị An Dương Vương đánh lui, nhà Tần, với đội quân đất Nung và những bí mật còn kinh ngạc hơn dưới lòng đất Tây An, sẽ là chương tiếp theo của giải mã lịch sử. Ta sẽ đào tiếp ở đó. Nếu video này giúp bạn hiểu hơn về lịch sử, dù chỉ một chút, thì đó chính xác là lý do kênh này tồn tại. Video mới ra mỗi tuần, subscribe để không bỏ lỡ. Video tiếp theo ngay tại đây. Gặp lại ở video sau.